không uống thuốc của nhà cô đâu. Sau đêm nay trăng gối đầu lên mây, thêm chút rượu và men cuốn một viên đi để tình thêm say. Đôi mắt buồn sâu cay, tranh chấp tình lâu nay. You boy, không biết ở nơi đâu, không biết được bao lâu, chỉ muốn cùng anh đi đến tận cùng nơi đất trời thắm sâu. Để eo su, để sao lồn, con để mẹ mày làm lợi chị em tao không? Đụ mẹ con nào xuống đây. Ủa mà tao lấy vàng hả? Tao tội mày chết để với mẹ mày, mày khỏi về xứ. Ủa mẹ mày sao lồn, để với mẹ mày. Sao lồn. Sorry em chẳng biết làm sao, để thì giờ trôi phí là bao. Oh. Chờ tao đi đái chút xíu tao quay lại. Dốt hết lần này tao trả đời mày nè. Tao không khoan cái dừa vô lồn như tụi bấy chân mua lồn mà lên đây hơi không chịu. Em đỏ âu cho chuyện thật nhiều để cho rõ nhau, chúng ta hoang dại như là cỏ lâu, bỏ tiền bỏ bạc chứ không bỏ nhau. Anh sẽ nói cho em nghe những điều mà nó phủ, anh hy vọng lời ca này vỗ về em trong giấc ngủ. Anh cũng muốn em biết anh vẫn không phải là thiếu gia, nên ngày em về trong đời anh nhất định sẽ chiếu hoa. Cùng anh băng qua bao đại dương, cùng anh đi vượt ngàn con đường, phiêu lãng như áng mây trời, xanh ngát như giấc mơ ta. Và đời vẫn thế, vẫn mãi trôi, tháng năm dài, mình ta đôi. Dù là ngày mưa hay nắng xanh, đời vẫn mong từng người bước qua tháng năm. Tay em chặt hơn đi, đã chẳng nhẹ như mây bay, xin môi em chặt hơn đi, đã không yêu.
mẹ mày. Nhi ngã xuống luôn, Nhi khủy xuống dưới luôn đó mọi người. Nhi không thể nào làm chủ bản thân của Nhi được đó mọi người. Nhi không biết lý do tại sao. Bao giờ cho hết ngày chung, anh chẳng còn thấy.